Đồ anh em, hôm nay mới đi test cái con máy của mình làm xong cho anh nè ha. Thì cái máy hình đêm hôm mình làm này đi có thành quả. Nguyên phòng luôn, thao thao đâu này, đổ với lại luôn hả? Đổ ra gì được? Này đổ bên. Rồi cá nó nhảy rồi, phao cá rồi anh em ơi. Đây, lóc. Rồi ha, máy móc ok ha, anh em nào cần liên hệ với mình nhé, có nhận sửa chữa và nâng cấp luôn ha. Rồi ok.